tiếp tục phát huy niềm tự hào dân tộc và tinh thần đoàn kết trên toàn thế giới để cùng xây dựng một trái đất đẹp đẽ và hòa bình. Sau đây, xin kính mời các vị đại biểu, các thầy cô giáo cùng các bạn lắng nghe bài hát Trái đất này là của chúng mình, nhạc Trương Quang Lực, lời thơ Đình Hải, do các bạn đến từ trường tiểu học Phạm Tu biểu diễn. Một lần nữa, xin kính chúc các vị đại biểu, các thầy cô giáo cùng toàn thể các bạn mạnh khỏe.